lòng ra mấy hôm lại tăng. Đang thời làm phác khắp đời đều cần, phèn này chết đói dần nhẹ cả răng. Sao lại chơi ác với dân vậy sẵn sáng. Bây giờ ta biết kiếm ăn làm sao, chẳng giờ tăng giá mỗi hôm một cao. Bao tiền trong ví mỗi hôm một ao. Sẵn lại chơi ác với dân vậy sao. Giờ xe máy cất trong nhà đếp thêm đi, thì bằng xe buýt chi tiền cũng ít, đỡ phải đau đít. Giờ cưa gái đến chơi nhà mình cứ tăng xanh, sáng giờ cao giá lấy lòng bà má không cần hoa lá. Hay là ta sẽ đi xe đạp chăng, không chừng cơ bắp mấy hôm lại căng. Nghe tuôn sang tháng giá xăng lại tăng, nhưng mà tăng nữa cũng mặc kệ xăng.